Bạn đến với video giao dịch thực chiến trên thị trường Forex CFD có xác nhận của khối lượng. Có câu nói rằng giao dịch mà không có khối lượng giống như lái xe mà không có vô lăng vậy. Quả thật đúng như vậy các bạn. Giao dịch mà không có khối lượng thì tất cả các phương pháp mà chúng ta được biết chỉ được hiểu dưới dạng hình thức. Cho nên chúng ta còn cách xa bản chất của nguyên lý vận hành thị trường rất nhiều các bạn. Và tại sao chúng ta lại nói rằng là được hiểu dưới dạng hình thức? Ví dụ như là một mô hình nào đấy hoặc là phương pháp SMC hay Price Action thì chúng ta chỉ được hiểu dưới dạng hình thức mà không biết được cái nguyên lý và cái bản chất và tại sao giá tăng và tại sao giá giảm. Chúng ta sẽ lấy cái ví dụ như thế này để chúng ta hình dung ra cái hình thức của chúng ta đang nói ở trong cái nội dung này. Ví dụ như là phương pháp SMC chúng ta có một cái động thái tăng như thế này và đây là cái điểm phá vỡ. Đây là cái điểm phá vỡ. Thì sau đó chúng ta sẽ chờ giá hồi về cái vùng order block nào đó hoặc là vùng cung cầu nào đó để chúng ta mua lên. Nhưng chúng ta thấy rằng có một số trường hợp thì giá tăng và có một số trường hợp thì giá hồi nhẹ vào đây và giảm. Như vậy cái nguyên lý và cái bản chất thì nó nằm ở đâu? Như vậy cái câu trả lời là cái bản chất và nguyên lý mà giá giảm hoặc là tăng thì nằm ở thanh khoản các bạn. Mà làm thế nào để chúng ta biết được cái thanh khoản ở bên nào đang chiếm ưu thế và quan trọng hơn nữa là chúng ta nắm bắt được cái ý đồ hành động của nhà tạo lập thị trường xem là nhà tạo lập muốn đưa giá đi về hướng nào. Ngay sau đây chúng ta đi vào giao dịch thực tế trên cặp tiền UK trên khung thời gian 1 giờ để thấy được khối lượng xác nhận cái vị trí bán tại đây như thế nào. Và đọc hiểu khối lượng tại đây giúp chúng ta không mua theo cái xu hướng đang tăng diễn ra như thế này. Và chúng ta quan sát kỹ hơn diễn biến thanh khoản tại khung thời gian 1 giờ để chúng ta phân tích cái khối lượng từng thanh để chúng ta thấy được tại sao giá giảm khi mà phá vỡ qua cái vùng hỗ trợ này và ai đã bán. Và đây là khung thời gian 1 giờ của cặp tiền UK. Thì chúng ta thấy rằng khi mà giá tiếp xúc với cái vùng hỗ trợ này thì chúng ta thấy rằng giá đã có một cái nhịp tăng sau khi mà tạo ra một cái window tại đây. Và đây là cái điểm mà giá đã phá vỡ. Và khi tiếp xúc với cái vùng hỗ trợ này chúng ta thấy rằng giá đã có một cái nhịp tăng và đây là hai thanh tăng khối lượng cao. Và tiếp tục chúng ta thấy rằng cái điểm mấu chốt quan trọng là tại 4 thanh này các bạn. Chúng ta thấy rằng cái thanh giảm có khối lượng cao nhất trong số mà 3 thanh tăng trước đó. Điều này cho chúng ta thông tin gì? Có phải do cái thanh khoản của bên theo dõi bán đang bán theo cái động thái giảm này nhiều hơn cái thanh khoản của bên mua hay không? Bên mua khi mà giá tạo ra cái động thái tăng này và tiếp xúc này thì đây là cái thanh khoản theo dõi của bên mua. Nhưng mà chúng ta thấy rằng
cái khối lượng rất cao tại thanh này, và cái đóng cửa của nó cũng rất tốt khi mà làm vượt qua được cái giá đóng cửa cao nhất trước đó của ba thanh trước đó. Điều này cho chúng ta thấy rằng đã có một cái lực hấp thụ của tiền thông minh hay là của nhà tạo lập thị trường đã bước vào và hấp thụ cái thanh khoản mua tại cái swing này. Và tất cả thanh khoản mua theo cái swing này đều được hấp thụ tại thanh này. Và chính vì vậy mà chúng ta đã có một số cái vị thế bán tại cái thanh này. Như vậy chúng ta thấy rằng cái nguyên lý cung cầu chúng ta vẫn thường nghe nói rằng là thanh khoản mua nhiều hơn thì giá tăng và thanh khoản bán nhiều hơn thì giá giảm. Liệu cái câu nói đó có đúng hay không? Và ai đã di chuyển cái bước giá này? Ai đã di chuyển cái bước giá giảm này? Và bằng cách đọc khối lượng thì chúng ta đã thấy rằng chúng ta đã không mua. Chúng ta đã không mua trong cái trường hợp này. Và thay vào đó chúng ta bán khi mà có cái thanh có khối lượng hấp thụ tại cái thanh này. Khối lượng hấp thụ tại đây. Điều gì xảy ra nếu như cái thanh này có khối lượng thấp? Nếu như thanh này có khối lượng thấp thì chúng ta thấy rằng giá sẽ không giảm ngay mà sẽ có một cái thanh tăng lên để lấy thêm mua, sau đó thì giá mới tiếp tục giảm. Nhưng trong trường hợp này thì rõ ràng là khi mà giá tăng lên đây đã có một cái lượng mua vào rất nhiều, thanh khoản mua tại đây rất nhiều, cho nên đây là cái thời điểm mà tiền thông minh hay là nhà tạo lập thị trường đã bước vào và hấp thụ thanh khoản mua tại cái thanh này. Và đây cũng là cái lợi thế rất lớn mà khi chúng ta đọc hiểu được cái khối lượng của từng thanh, giúp chúng ta có được cái vị thế và cái lợi thế vững chắc ở trên thị trường. Đầu tiên là chúng ta sẽ tránh được chúng ta không theo cái hướng mua mà giá đang vận động theo cái xu hướng tăng như này, chúng ta không mua. Và nếu như chúng ta có cái ý định mua, rõ ràng chúng ta vẫn giữ. Khi mà chúng ta mua lên tại đây, giá tiếp xúc về khu vực này thì chúng ta thấy rằng chúng ta đã bị một cái lực hấp thụ lấy hết thanh khoản mua khi mà giá di chuyển xuống. Câu hỏi đặt ra là cái động thái giảm này đã đảo chiều một cái xu hướng tăng hay chưa, hay đây chỉ là một cái động thái trong xu hướng tăng. Để biết cặp tiền này có quay trở lại xuống tăng hay không thì chúng ta cùng theo dõi khối lượng của cặp tiền này trong những ngày tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau. Thân ái chào các bạn.